Thạch Sanh mở mắt rồi từ từ ngồi dậy. Vết thương ở bụng đã được băng bó tử tế. Người em đang ngồi uống nước gần đó thấy vậy liền tiến tới hỏi thăm. Cậu tỉnh rồi hả? Vâng, cảm ơn Huynh đã cứu giúp. Nếu không chắc tôi khó lòng qua khỏi. Thạch Sanh tính lại cảm ơn nhưng người em đỡ lại. Không cần đa lễ, coi như chúng ta cũng có duyên với nhau. Không biết cậu tên gì, vì sao lại bị thương như vậy? Tôi tên Thạch Sanh, vốn mồ côi cha mẹ nên sống trong rừng. Mấy hôm trước có người tên Lý Thông nhận làm em kết nghĩa nên về sống. Tối qua Lý Huynh bận việc nên tôi mới ra đền canh giúp. Nửa đêm thì một con chằn tinh xuất hiện. Tôi vì đánh nhau với nó nên mới bị thương. Chỉ tiếc là không giết được yêu quái vì nó mọc ra đôi cánh bay đi mất. Nghe đến đây người em vô cùng kinh ngạc. Có sức đánh với chằn tinh thì không phải là tầm thường rồi. Con vật đó trước kia được triều đình kêu gọi tiêu diệt đấy. Thế mà tuần trước bỗng có thông báo rằng nó là thần giữ bình yên cho đất nước. Mỗi tháng làng phải cống nộp một người cho nó ăn thịt. Thần thánh sao lại ăn thịt người nhỉ? Tôi cóc tin mấy thứ hại người ấy chỉ đáng bị tiêu diệt. Chắc là có chuyện gì bất thường trong kinh thành. Giá mà tôi được đến để hỏi chuyện hoàng thượng cho ra lẽ. Chứ cứ phải nạp mạng thế này thì khổ cho người dân lắm. Nhiều người sợ đến ngày phải nộp mạng đã bỏ xứ mà đi. Hai vợ chồng tôi cũng chuẩn bị. Người vợ từ đâu hớt hải chạy vào. Không xong rồi mình ơi, nhà bác cả có chuyện rồi. Chưa để cho người chồng được hỏi thêm câu nào, người vợ đã vội vàng kéo đi. Khi mấy người tới nơi, người dân đang xôn xao bên ngoài. Hai vợ chồng đi qua, cố gắng len vào trong đám đông. Rất nhiều quan binh đang vứt đồ đạc của chị dâu họ ra ngoài. Người chị gào khóc thảm thiết, xin binh lính nhưng không ai đếm xỉa tới. Người em quát lớn, đẩy hai tên lính ra. Sao các ông lại đuổi chị dâu tôi ra khỏi nhà? Người chị run run chạy lại bám người em. Nhà nó có cây khế, gọi được chim thần nên bị tịch thu. Một viên quan vuốt hàm râu con kiến cười ngạo nghễ. Làm gì mà có chuyện vô lý vậy được? À, mày còn dám cản trở việc quan, đánh nó như đòn cho tao. Lão quan vừa dứt lời, hai tên lính cầm gậy lao vào đánh người em tới tấp. Lúc này một tia sét từ đâu phóng tới khiến hai thằng sợ chết khiếp. Cường Bảo bay qua đám đông lao vào trong, tay cầm chiếc búa của Thiên Lôi, còn ẩn hiện một vài tia sét. Đám vô lại các người dám giở trò hại người, hôm nay ta phải giúp dân dẹp loạn. Tráng sĩ dùng búa đánh một đòn mạnh vào đám lính. Những tia sét bắn ra liên tục khiến chúng chỉ biết chịu đòn rồi chạy mất mặt. Cường Bạo liền đỡ người em dậy. Cảm ơn vị anh hùng đã giúp đỡ. Sau đó mọi người đỡ người em lên phản ngoài hiên. Anh nói tiếp. Mời tráng sĩ ngồi. Hình như anh không phải người trong vùng. Liệu có thể cho biết quý danh? Vừa nói người em vừa ra hiệu cho vợ dìu chị dâu về nhà mình nghỉ ngơi. Tôi tên Cường Bạo, vốn là người ở vùng bên. Mấy ngày trước quân lính trong vùng cũng đến nhà tôi đòi tịch thu bảo vật, nhưng bị tôi đánh cho một trận tơi bời. Vị táo quân trong nhà khuyên tôi nên qua vùng này tìm thêm đồng đội để cứu nguy cho nhân loại. Nhân loại gặp nguy? Người em rót chè ra mời Cường Bạo. Anh uống một hụm rồi nói tiếp. Không biết có liên quan gì đến chuyện phong thần cho Trần Tinh không nhỉ? Vị táo quân chỉ nói có vậy nên chuyện Trần Tinh tôi không rõ lắm. Ông bảo rằng trời lần này không thể giúp được nhiều nên cho tôi mượn chiếc búa Thiên Lôi. Những chuyện còn lại nhân loại chúng ta phải tự giải quyết. Đúng lúc này Thạch Sanh từ ngoài bước vào, vốn đã nghe hết chuyện nên dõng dạc nói. Thưa Cường Bạo huynh, tôi đây là Thạch Sanh, trước vốn cũng được người trời dạy cho ít phép thuật. Nếu huynh không chê, đệ xin được đi cùng. Thạch Sanh chắp tay, Cường Bạo lại gần nắm tay vui mừng. Tốt lắm. Thêm người là thêm cơ hội. Cường huynh, giờ chúng ta đi đâu? Cách đây vài quả núi có một vị thánh nhân sẽ gợi ý cho chúng ta biết nên làm gì. Khi Cường Bạo vừa dứt lời, trời bỗng nhiên tối sầm lại, gió thổi mạnh. Ba anh em nhìn nhau hoang mang. Cường Bạo cầm chắc búa, Thạch Sanh cũng vác rìu ra. Ngó lên trời, một con chim lớn bay lại chỗ cây khế. Nhìn thấy chim, người em mừng khôn xiết. Ôi, chim thần, sao lâu rồi ngươi mới quay lại đây? Thánh nhân núi Tàn sai ta tới chờ hai vị anh hùng đến gặp ông ấy. Chim dứt lời, Thạch Sanh và Cường Bạo trèo lên người chim rồi bay đi mất. Bầu trời về đêm lạnh lẽo âm u,
khung cảnh lãnh cung càng thêm tăm tối đáng sợ. Tấm ngồi khóc thút thít trong phòng, bất chợt có một tiếng nói vọng lên từ dưới đất. Chị Tấm, mau rời khỏi đây thôi, có người đang đến để hại chị đấy. Tấm ngạc nhiên khi thấy tiếng nói phát ra là giọng của Cám. Cô bất thần đưa mắt nhìn xuống dưới thì hốt hoảng thấy một con chuột khá lớn, toàn thân màu nâu sẫm. Cám, phải Cám không em? Chị cứ ngỡ như không còn được gặp em nữa. Chị nhận ra em sao? Vâng, là em đây. Giọng chuột ngập ngừng. Em biết tội lỗi của mình khó lòng được tha thứ, nhưng thật lòng em rất xin lỗi chị. Trước lúc chết, em nghĩ mình sẽ không còn có cơ hội được gặp lại chị và mẹ nữa. May là Diêm Vương cho em cơ hội được trở lại nhân gian. Tấm nhấc Cám lên tay, khẽ lau giọt nước mắt. Em biết lỗi là tốt rồi, chị tha thứ cho em. Giờ ta có thể đến gặp Hoàng thượng để minh oan cho chị rồi. Con chuột lắc đầu. Không được đâu chị ơi, em vốn là bị kẻ khác hãm hại. Em nói gì chị không hiểu. Ai hại em? Đó là một buổi sáng Hoàng thượng đi đón chị. Em lo lắng cho số phận của mình nên tính theo cổng sau mà chạy trốn. Đúng lúc đấy em bắt gặp ông Bụt và Tị Quý Phi đang trò chuyện với nhau. Bất thình lình cô ta cướp lấy cây phất trần rồi đưa tay một cái, ông Bụt hoàn toàn biến mất. Em tính dùng chuyện này để kể với chị để tránh tội chết. Ai ngờ lúc đó mụ ta cũng nhìn thấy em nên mới bày mưu biến thành chị để mà hãm hại. Vậy thì chúng ta cần phải đi báo với Hoàng thượng. Giờ Hoàng thượng đã bị Tị Phi thôi miên, chàng sẽ không nghe lời chị đâu. Chúng ta nhanh về gặp mẹ rồi chạy khỏi đây thôi. Cửa bất ngờ bật mở. Ba con yêu tinh tiến vào. Khuôn mặt chúng đáng sợ, mái tóc mỗi tên một màu. Tấm vội vàng cho Cám vào tay áo, đứng thẳng nhìn chúng bằng đôi mắt nghiêm nghị. Các ngươi là ai? Là người sẽ lấy mạng ngươi. Dứt lời, cả ba xông tới nhưng bỗng nhiên bị hất ngược lại, ngã chồng vó xuống đất. Một thứ vô hình tóm lấy tay Tấm rồi kéo chạy qua cửa sổ. Ba tên cũng nhanh chóng đứng dậy mà đuổi theo. Chúng cứ thẳng đường mà đuổi, trong khi Tấm đã nấp đằng sau một cái giếng lớn. Cám giọng run bần bật. Em sợ quá chị ơi, có phải em sẽ không thể gặp mẹ nữa không? Yên nào, chị sẽ đưa em về gặp dì. Tấm thì thào, nhìn theo đám yêu tinh chạy theo hướng khác, khuất tầm mắt rồi quay về phía không trung nói tiếp. Cảm ơn quan triều, nhưng anh cứu ta thế này sẽ không thể quay lại hoàng cung nữa. Quan triều liền cởi áo tàng hình ra rồi cất vào trong tay nải. Ta cũng không muốn phò tá thế lực hắc ám. Từ khi hoàng hậu bị vụ oan tội giết người, ta đã ngấm ngầm điều tra và biết được những chuyện không hay của Tị Phi. Mụ ta đang âm mưu luyện ngọc quỷ, có khả năng tăng sức mạnh cho yêu quái để hủy diệt loài người. Chúng ta phải tìm cách ngăn âm mưu này lại. Trong thời gian lưu lạc ngoài dân gian, ta có nghe thông tin về một số vị anh hùng, có thể họ sẽ giúp được. Lúc này tại hoàng cung, Tị Phi mặc long bào, nhâm nhi ly trà. Ba con yêu tinh đang bẩm báo lại tình hình. Mụ ta ném tách trà về phía chúng, quát lên giận dữ. Ngu dốt, chỉ có một con bé chân yếu tay mềm mà cũng để sổng. Chẳng thà giết sạch các ngươi để luyện hoa độc vạn năm cho rồi. Mong nương nương khai ân, do chúng thần khinh suất, không biết có kẻ giúp ả nên mới thất bại. Nương nương có cách gì trị cái tên không nhìn thấy bóng dáng ấy không? Tên quan triều đáng ghét nó. Được, ta sẽ hóa ra một siêu khuyển, dù hắn có tàng hình, nó cũng sẽ phát hiện ra. Lần này nếu còn thất bại, các người sẽ biết kết cục của mình rồi đấy. Dứt lời, Tị Quý Phi rút cái phất trần và hất về phía trước. Một con chó hung dữ xuất hiện, gầm gừ khiến ba con yêu tinh run bần bật. Sau khi ngửi chiếc khăn của Tấm, con chó lập tức lao đi. Đám yêu tinh cũng vội vã chạy theo.